Sáng không uống được cà phê wake up. Người cứ là đàm. Không thể tin ngày. Cà phê Sài Gòn wake up wake up. Hương thơm làm tinh tao hắn lên. Thơm mới là thơm, béo thật là béo. Sao ta không uống ngày một ngụm sẽ thấy sảng khoái. Wake up cà phê Sài Gòn. Thơm ngất ngay, tươi tỉnh cả ngày. Này, nhiều gấp 3 gói thường với gói khủng mới. Một gói pha đủ 1 ca, tiết kiệm đến 3.500 đồng khi mua cả 7 gói khủng. Quá đã!